Nhiều người rơi vào cảnh khánh kiệt không phải vì một quyết định sai lầm vĩ đại nào đó. Họ không ôm tiền tỷ đi đánh bạc hay dốc sạch túi để đu đỉnh thị trường chứng khoán. Họ nghèo dần đi, rỗng túi dần đi, bởi vì hàng tá những vết cắt nhỏ xíu. Những vết cắt vô cùng lịch sự, hoàn toàn tự động. Tháng nào cũng diễn ra bằng một báo cáo biến động số dư, kèm theo một cái tặc lưỡi an ủi. Chỉ vài đô la thôi, có đáng bao nhiêu đâu. Chào mừng bạn đến với The Survival Ledger. Chúng ta sẽ nhắm thẳng vào kiến trúc dòng tiền của bạn ở thế kỷ 21. Sự xói mòn hệ thống bởi phí thuê bao, tín dụng trả sau và hàng hà sa số những tiện ích vô hình, thứ đang âm thầm vắt kiệt quỹ sống còn của chúng ta từng giờ. Nếu bạn lùi lại 10 hay 15 năm trước để mua một thứ gì đó vượt quá khả năng tài chính, bạn sẽ phải trải qua một nghi thức tốn khá nhiều sức lực. Những rào cản đó tạo ra một thứ gọi là ma sát tâm lý. Nhưng hệ thống tài chính thương mại hiện đại đã trở nên cực kỳ tinh vi. Những bộ óc đỉnh cao của thế kỷ này thừa hiểu rằng việc gánh một tảng đá nợ to bự trên vai sẽ làm bạn e dè. Vậy nên họ đã nghiền tảng đá đó ra thành hàng trăm viên sỏi nhỏ và trơn tru nhét từng viên một vào đôi giày mà bạn bước đi mỗi ngày. Đó là khởi nguồn của nền kinh tế subscription, thuê bao trả phí và BNPL, mua trước trả sau. Chiếc điện thoại của bạn lúc này có thể đang cõng theo một cái hóa đơn tự động của nền tảng nghe nhạc, ứng dụng xem phim, phần mềm ghi chú, dư địa đám mây, hay cả những con AI mà bạn chỉ đụng đến một lần mỗi tháng. Mỗi khoản tiền bé xíu, chỉ từ 5 đến 10 đô. Và khi chia mỏng như vậy, não bộ của chúng ta sẽ trượt thẳng vào một khu vực điểm mù, nhận thức chết người. Tiềm thức bạn không xem vụ chi 5 đô la là một vụ rủi ro. Thế là bạn vô tư bấm nút Auto Renew, tự động gia hạn, và tự đút chiếc vòi hút vào mạch máu thu nhập của chính mình. Các tập đoàn khổng lồ thừa hiểu rằng thu thẳng 100 đô sẽ làm bạn kháng cự, nhưng thu của bạn 10 đô mỗi tháng thì bạn sẽ dâng nộp 15 năm mà chẳng hề kêu ca. Nhưng cho vắt cam này không chỉ giới hạn ở chiếc màn hình điện thoại, nó đã lan sâu vào cách bạn mua sắm thực tiễn. Thanh toán, mua trước trả sau đã biến những sự ngần ngại trước xa xỉ phẩm thành những cú chốt đơn mượt mà. Một chiếc laptop, một chiếc túi xách xịn, hay thậm chí là tiền váy áo có thể được trẻ thành 4 mốc trả góp, hoàn toàn không lãi suất. Lớp áo không gánh lái chỉ là một hũ mật để làm tan biến lực ma sát tiêu tiền. Tại sao chúng ta không được lờ đi đám bọ chết này? Bởi vì những khoản phí này đang cấu trúc lại dòng máu kinh tế của bạn thành một thứ được gọi là cash flow erosion. Sự xói mòn dòng tiền. Nỗi kinh hoàng của hiện tượng này không phải là việc bạn thâm hụt thêm một khoản mỗi kỳ. Thứ bị chém dụng chính là năng lực xoay sở và sức chống chịu của quỹ an toàn dự phòng cá nhân. Khi ví mô tươi sáng và thu nhập chảy về đều đặn như vàng sữa, bạn có thể dễ dàng dung túng sự ký sinh của hàng đống chi phí nhỏ. Nhưng khi môi trường kinh tế đột ngột trở lạnh, làn sóng cắt giảm nhân sự gõ cửa công ty bạn, thường cuối năm bị xóa bỏ, hoặc mức lạm phát dữ dội bào mòn mâm cơm gia đình, điều tồi tệ nhất lập tức hiện nguyên hình. Nhưng với một cá nhân đang ôm theo 10 mấy dịch vụ tự động, trừ tiền và vài cái hợp đồng, mua trước trả sau, bùa vây, bể chứa của họ sẽ bị rỉ máu với tốc độ bẻ gãy ý chí. Họ không gục ngã vì mất chức nghiệp. Họ gục ngã vì mất máu đa chấn thương. Để gỡ bỏ cái ách vô hình khỏi quỹ sống còn, giải pháp không phải là trở thành một ẩn sĩ sống khắc kỷ, đi ngược loài người, bằng cách cắt bỏ hết niềm vui vặt vãnh. Chìa khóa ở đây là hãy thanh lọc lại toàn bộ các thỏa thuận ngầm đang chầu trực ăn đêm mỗi kỳ nhận lương của bạn. Bất cứ cái gì tự động tước đoạt tiền của bạn hàng tháng mà không đòi hỏi sự dằn vặt suy nghĩ chủ động của bạn, đó là một khối ma sát ngược, cần đưa lên bàn mổ. Lẽ thường rất lạnh lùng. Thứ gì được xây dựng ra để bạn quên đi chi phí của nó một cách dễ dãi là thứ cướp mất tự do của bạn một cách nhẹ nhàng. Đừng vinh danh ảo giác làm chủ dòng tiền chỉ vì hôm nay tiền lương của bạn vẫn còn đổ vào tài khoản. Tiền không tan vào không khí, nó chỉ đang bị xén tỉa một cách nghệ thuật nhất khỏi sự chú ý của bạn. Nếu bạn hợp gu xẻ thịt những cái bẫy tiền bạc đời thường kiểu này, thì subscribe cho The Survival Ledger nha. Chẳng tốn một đồng phí nào đâu, mà mình lại còn ra video rất đều tay nữa đó.